Ngộ Không, Bắc Giới, Sa Tăng, cả ba người đều đã có những cống hiến trên suốt chặng đường lấy kinh. Nhưng, vì sao Phật Tổ Như Lai chỉ phong cho một mình Tôn Ngộ Không thành Phật? Đường Tăng trên đường sang Tây Thiên thỉnh kinh có thu nhận 3 đồ đệ, lần lượt là Tôn Ngộ Không, Trư Bắc Giới, Sa Ngộ Tĩnh. Tôn Ngộ Không phụ trách hàng yêu trừ ma, Trư Bắc Giới phụ trách gánh hành lý và lo liệu cơm nước. Sa Ngộ Tĩnh thì phụ trách dắt ngựa, cho ngựa ăn và trông chừng hành lý trong lúc Ngộ Không, Bắc Giới giải cứu Đường Tăng. Ba người đều đã có những cống hiến trên suốt chặng đường lấy kinh. Phó xuất của ba người quả thật khó phân cao thấp. Nhưng mà, vì sao ở trên Linh Sơn, Phật Tổ Như Lai chỉ phong cho một mình Tôn Ngộ Không thành Phật? Chỉ là vì trên người của Trư Bắc Giới và Sa Hòa Thượng còn có rất nhiều khuyết điểm cũng như tâm chấp trước. Trong khi cảnh giới tu hành của Tôn Ngộ Không lại vượt rất xa hai vị sư đệ của mình, cơ bản đã đạt đến cảnh giới cần có để trở thành một vị Phật. Sau khi bị đè dưới núi Ngũ Hành 500 năm, đi hết con đường thỉnh kinh dài đằng đẵng trong suốt 14 năm, Tôn Ngộ Không đã chín chắn hơn rất nhiều. Đến Quán Ngọc Chân dưới chân núi Linh Sơn, Tôn Ngộ Không gặp được Kim Đỉnh Đại Tiên. Kim Đỉnh Đại Tiên đề nghị đưa tiễn một chặng đường, Tôn Ngộ Không cảm tạ nói bản thân đã thuộc đường, không cần phải tiễn. Kim Đỉnh Đại Tiên nói, Đại Thánh chỉ biết đường mây, mà Thánh Tăng chưa đi đường mây bao giờ, phải đi theo đường bộ. Nếu là trước đây, Tôn Ngộ Không nghe thấy người khác nói y không thuộc đường, hẳn sẽ tức giận bỏ đi. Nhưng nay Tôn Ngộ Không lại nói, phải, Lão Tôn đã tới đây mấy lần, nhưng toàn đi mây về gió, chưa hề đặt chân tới đất. Nếu có đường dưới đất, phải phiền ngài dẫn mới xong. Có thể thừa nhận chỗ thiếu sót, không chỉ cần có năng lực hiểu rõ bản thân một cách chuẩn xác, mà càng cần có tấm lòng rộng lớn. Thường thường càng là người thành công, thì sẽ càng khiêm tốn. Bởi vì họ đã hiểu rõ, trời đất rộng lớn đến thế. Người ta giỏi nhiều đến thế, không kể là làm người hay là làm việc, đều phải có cái tâm kính sợ. Khiêm tốn không phải vì để làm bộ, mà là thật lòng như vậy. Đối với những người có phương diện nào đó xuất sắc hơn mình, nên ôm giữ tấm lòng tôn kính. Với những người đã từng giúp đỡ mình ở phương diện nào đó, lòng cần ôm giữ sự cảm ơn. Tôn Ngộ Không chính là đã nhận thức được đến điểm này, mới thừa nhận sự vô tri và khiếm khuyết của tự thân, thật lòng mời Kim Đỉnh Đại Tiên giúp đỡ mình. Đợi khi đến trước bến Lăng Vân, nhìn thấy một dòng nước cuồn cuộn, sóng vỗ tung trời, rộng tới 8-9 dặm, chung quanh không có lấy một bóng người. Bến này nguyên chỉ có một cây cầu độc mộc. Đường Tăng, Bắc Giới, Sa Tăng ba người lo lắng không thôi. Tôn Ngộ Không đến đi mấy lần, khuyên sư phụ sư đệ mạnh dạn bước lên cầu đi về phía trước. Thấy Bắc Giới rụt rè không dám bước lên, Tôn Ngộ Không bước lên trước. Nếu lại nói, phải bước qua cầu mới thành chính quả. Bắc Giới nói, sông thì rộng, sóng thì dữ, độc một cây gỗ vừa nhỏ vừa trơn, ai dám đặt chân. Trơn lắm, không qua được đâu, anh tha cho tôi, để tôi cưỡi mây qua thôi. Tôn Hành Giả ngăn lại nói, chỗ này là đâu mà chú dám cưỡi mây. Phải bước qua cây cầu này mới thành Phật được chứ. Trên suốt chặng đường lấy kinh, Tôn Ngộ Không và Trư Bắc Giới mâu thuẫn không ít, có thể nói là ngày nào cũng đấu khẩu với nhau. Nhưng Ngộ Không lúc này đã có thể nhảy ra khỏi cái khung ích kỷ hẹp hòi, mà đi quan tâm giúp đỡ người khác, đủ để thấy được sự trưởng thành của y. Trư Bắc Giới dẫu có đi qua bến Lăng Vân cũng chưa chắc có thể thành Phật. Nhưng Trư Bắc Giới nếu không vượt qua bến Lăng Vân thì chắc chắn không thể chứng đắc Phật quả. Một người nhát gan sợ sệt làm sao xứng thành Phật đây? Thầy trò đi qua bến Lăng Vân, Đường Tăng thoát khỏi phàm thai. Cảm tạ ba đồ đệ đã bảo vệ che chở suốt dọc đường. Tôn Ngộ Không nói, hai bên chẳng phải tạ ơn nhau, bởi cả hai cùng giúp nhau đấy chứ. Chúng con nhờ sư phụ được giải thoát, mượn đường lối tu hành, may thành chính quả. Còn sư phụ nhờ chúng con hộ vệ mà giữ giáo Già Lam, thoát khỏi thai phàm. Tôn Ngộ Không của lúc này không còn cao ngạo cuồng vọng như trước nữa. Y đã minh bạch, giúp đỡ người khác kỳ thực chính là giúp đỡ bản thân. Đường Tăng mai nhờ y bảo hộ mới đến được Linh Sơn, hoàn thành việc lấy kinh. Còn Tôn Ngộ Không cũng may nhờ Đường Tăng mới có thể thoát khỏi tội nghiệp, tu thành chính quả. Cuồng vọng của ngày xưa dần dần vơi đi, Tôn Ngộ Không giờ đã trở nên khiêm tốn nhún nhường. Bản tính tự tư ngày xưa dần dần mất đi, Tôn Ngộ Không giờ đây lòng ôm giữ sự cảm ơn.
lúc nào cũng biết lo nghĩ cho người khác. Bản tính đa nghi ngày xưa dần dần biến mất, hành sự trở nên trầm ổn hơn. Tôn Ngộ Không đã chín chắn, toàn vẹn như vậy, liệu có thể không trở thành Phật sao? Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.